anh đã đến đây từ lúc nãy, anh đã nghe thấy và anh đã nhìn thấy toàn bộ mọi việc em làm rồi. Anh không ngờ là chính là em lại là người làm hại anh đấy. Từ giây phút này em nghỉ việc đi, em đi trả đồ, sau đó em nghỉ việc. Nghỉ đâu. Bắt đầu từ ngày mai em đừng đến làm việc nữa. Anh tao nói cho em đi, em biết Cô nói bỏ ra. rồi. Cô đi về đi. Hai người này nhá, nhớ mặt tôi nhá, không thèm làm việc nữa đâu. Tôi muộn của nhà anh Mùi đi đâu rồi? Hôm qua anh Mùi dặn tôi là hôm nay tôi với cô đó đang ở đây. Xong cái khu này thì sang bên kia xem cái đội bên kia đào đất. Xong là đất thì xem đi đổ chỗ nào được. Cái chỗ hôm trước thì chắc vẫn chưa đổ đầy đâu. Đây đi ra chỗ kia xem nào, ở khu đấy tạ ly cao đấy, xem là thế nào còn đào lại. Con nói với cô nhá, từ nay ấy, nếu có anh Mùi mà bảo cô đi sang nhà anh Mùi ăn cơm ấy, cô đừng có đi nhá. Cứ như hôm qua cứ ra đấy tủm tỉm hai người trong phòng kia. Tôi mà không đi đến đấy thì không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Cô đi ra đấy được bao nhiêu lần rồi? Đấy, cô còn đi được 2 lần rồi. Mới hôm qua tôi tự giác đi thì mới đi đến nhà anh Mùi ấy. Không thì hai người đang giấu tôi đến chuyện lúc nào nữa. Hôm qua đấy, mai tôi còn đến sớm ngăn cản kịp. Không thì hai người đã tòm tem ở trong kia rồi. Từ nay không có việc gì cô đừng có mà vào nhà anh Mùi nữa nhá. Không phải là cứ lúc nào cũng giả vờ đi vào đấy tí tẩn với anh Mùi. Hay là cô thích anh Mùi xong là cứ giả vờ có cái gì anh Mùi nhờ một tí là chạy nhanh đi ra đấy à? Dọn nhà cái gì? Tôi thấy hai người đang tí tẩn thì có. Hôm qua tôi đi ra đấy thấy hai người còn bảo là lao chỗ này lao chỗ kia. Quần áo tôi biết hai người làm gì ở đấy. Bây giờ anh Mùi có nhờ thì cô cũng không được đi nữa đâu nhá. Nếu anh Mùi nhờ ấy cô phải hỏi tôi cho đi cô mới đi. Không thì tôi phải đi cùng cô mới được đi nhá. Không phải là tự ý quyết đâu. Nói với cô cũng không hiểu, chỉ thêm mệt thôi. Lên trên này kiểm tra cái khu này xem được chưa. Cái đường này khoảng 40 mét nữa là xong rồi. Là anh em hạ xong là đến lúc đấy thì nhiều việc lắm đấy. Đến cái đoạn thi công đổ bê tông thì rất nhiều việc luôn. Tôi nói thế không phải là cho cô thấy tôi bận là bắt đầu đi tí tẩn với anh Mùi đâu nhá. Tôi nói thế cô tự hiểu nhá. Không phải suốt ngày để tôi nhắc nhở. Tôi không có thời gian để nhắc nhở cô suốt đâu. Xong là anh Mùi nữa, tôi cả định vị hết rồi. Nếu mà anh ấy có vào nhà nghỉ khách sạn là tôi phát hiện ra tôi đi theo là hai người không xong với tôi đâu. Thế cô cầm thước đi không? Cầm thước đi thì với tôi đi đo nào. Anh Mùi bảo là cái này phải hạ 4 mét nữa. Đây đó là cái đoạn này này. Bảo phải hạ 4 mét nữa. Bây giờ tôi chưa có thể 4 mét đâu. Đấy cô lên đấy, chưa lên đấy đo đi. Đứng ở đây sao mà đến được. Đo thì đo kiểu này sao biết. Thế này nhìn tôi này. Đây đo như thế này này. Cái này chắc tầm 2 mét rồi. Hạ thêm 2 mét nữa.
Tôi chả đo cẩn thận đây. Tôi có treo được đâu. Cô giỏi thì cô trèo lên để mà đo đi. Đây. Đấy, cô thích đo cẩn thận thì cô đo đi. Thế này tôi phải cho cô đo nhiều vào để cô mệt cơ. Sướng không biết sướng này thích khổ à? Tìm việc làm à? Cái này mới có 240 2 mét 4 thôi. Phải hạ thêm 1,6 m nữa. Mình cứ đo qua loa thôi, làm nhiều chỉ khổ mình thôi. Tội gì vất vả thế? Cô không biết hưởng thụ à? Trời thì nắng nóng, làm cái gì mà làm cẩn thận thế? Đây, bây giờ đo chiều ngang đi. Ngang là bao nhiêu rồi? Đây là được 4,9 m. 4,9 m thì lề ra thì chắc vẫn đủ. Đây mới có 3 mét mấy thôi. Chưa? Cái khu này phải lấy cái đất mềm đi, cái đất cao su như hôm trước ở bên kia kìa. Phải đào đi, xong là tí nữa lấy cái đất cứng này đi bô vào đấy. Không thì mai xe to xe công đi qua đây lại không đi được. Cái này mà có thêm mấy máy nữa thì có khi đào được nhanh đấy. Nhưng mà hôm nay thì mọi người đi vắng nhỉ. Còn cái xe lưu này, xe cẩu này lúc nãy xe ủi đấy, lúc nãy tôi gọi thì mới biết lên đấy, không thì còn không biết lên. Tôi nằm chờ dưới kia. À cái máy cuốc vàng kia gì? Cái đấy người anh Mùi lấy đi lên trên công trình hết rồi. Nên là không sang đây được. Không rồi cô biết lái thì cô đi lái đi. Đi lái ra đây cuốc hộ cái máy cuốc xanh kia đi cho nó nhanh. Đấy tôi cũng muốn làm nhanh chứ, nhưng mà có người đâu. Đấy cô với tôi đi sang bên kia xem người ta đào thế nào đi. Tí đào sai như này mắng cho bây giờ. Cái này đất mềm, đất cao su này. Nếu mà không đào đi á, mai ô tô xe công to đi qua đây chở đất chở đá không qua được đâu. Nó sẽ bị lún đấy. Mình tưởng tượng như kiểu là một cái miếng cao su chẳng hạn, nó sẽ to rắn nở ấy. Đấy, biết sao có cái đống đá ở kia không? Để cuốc cái khu này đi. Cái này bên kia cũng có một phần đất cao su nữa này. Còn là mai cuốc cái đấy về bồi vào đây cho nó chắc. Đấy nó kiểu đất như thế này là bên này là không cần phải hạ rồi.
mai đổ đi xong là lấy cái đá bên kia về bồi vào, cũng phải làm cao như thế này, xong là phải tìm xe lu về lu cho nó cứng hết đi mới lên, không thì nó cứ mềm mềm như thế này, như kiểu vì kiểu bùn nhão kiểu cái gì này sao mà lên được. Để mình cà vào nó còn co giãn. Cái khu này có hết đi nha, qua đến bên kia đi, bên kia các bên đó nói chuyện vẫn còn đấy. Bên này nhiều lắm. Đấy, chỗ nào mà có đất mềm đấy thì mó hết lên đi. Ở cái khu cái bánh kia thì vẫn có đấy. Đấy, không có tôi á, họ không biết làm việc đâu mà. Cứ phải tôi đấy thì nào thì họ mới biết. Tí từng ly một đấy. Không à, anh em này không biết lại cuốc mỗi mặt bên trên thôi, bên dưới không nhiều lắm. Đấy, cô thấy chưa? Tôi làm tốt như thế mà chả được khen. Anh Mùi á, có bao giờ để ý đến tôi đâu. Tôi làm mất bao nhiêu công sức, làm tâm huyết như thế nhưng mà anh Mùi có khen tôi được câu nào đâu. Còn cô thì quản lý vật liệu thì lâu lâu là bị mất vật liệu. Thế mà chả thấy anh Mùi trách gì. Đấy. Cô thì chả biết cái gì. Lên đây như con Mùi nhìn đấy. Có biết đi bảo anh em không? Bảo người ta đào chỗ này đào chỗ kia không? Biết chỗ nào đất tốt đất xấu không? Hay là chỉ đứng đây nhìn như thế này? Đi chỉ bây giờ cô đi ra đây thử chỉ xem. Họ có biết nghe cô nói gì không? Đây là việc chung của cô với tôi chứ có phải mỗi việc của tôi đâu. Cô ra đây cũng phải có trách nhiệm chứ. Vẫn biết là anh Mùi bảo cô đến đây giám sát tôi. Nhưng mà cô cũng phải biết đi giúp người ta chứ. Không phải để người ta nhờ rồi mới biết giúp à? Con người cô không có tính tự giác à? Biết đấy là việc của tôi. Nhưng mà cái lúc cô rảnh ấy, cô phải biết giúp tôi chứ. Tôi cũng giúp cô nhiều rồi. Cái công việc của cô còn nặng nhọc hơn cả công việc của tôi. Tôi phải đi đếm xi rồi là phải đi cho xe đổ cát cho cô nữa. Nắng nôi ở bên kia. Có phải như công việc của tôi đâu. Tôi thì chỉ tay thôi, cô còn đi đến tận bao xi một để đếm. Một bạn nữa, tôi còn làm hộ cô được. Bây giờ cô ra đây hộ tôi một tí còn không hộ được à? Còn tính toán à? Thôi chỗ nào được rồi em à, em lấy máy sang bên kia đi. Ở bên đấy đang cần cuốc một đoạn nữa đấy. Đấy tôi bảo người ta sang bên kia rồi. Cái khu kia cũng lún quá đây này, cái bánh xe kia còn lún vào luôn. Còn nhìn thấy cả cái đất đen. Xong là tí nữa tôi với cô là đi xem lại cái khu này nữa. Sau đó lại đi ra bên kia giám sát cái máy nữa. Không tí mọi người lại không biết làm. Bây giờ công việc của cô cũng không nhiều nên là cô chịu khó đi giúp tôi, hộ tôi làm. Theo sau đó anh em đi. Xong là mấy nữa thì vật liệu mà dùng đến ấy, lên làm ẩm. Cô làm không kịp đến lúc kia đừng có mà giúp tôi, có mà nhờ tôi nhá. Bây giờ tôi nhờ cô còn khó. Đây cô với tôi đi đo cái chỗ này. Đấy bây giờ cô hộ tôi đo đi. Tôi mệt quá, tôi đi nghỉ một tí đã. Từ nãy đến giờ nắng nôi. Đây cùng lắm là cô đo ở đây chỉ 15 phút là xong rồi. Cô làm đi. Có cái gì đâu. Có gì vất vả đâu. Tôi làm suốt mà. Cái gì? Cô lại còn bảo là việc của tôi à? Ở cái công trường này ấy, việc của ai chả giống nhau. Lại còn phân biệt việc của tôi với việc của cô. Cô đi đo đi. Đến đây làm việc thì đừng có bà bảo là việc của tôi với của cô nữa. Công việc nào cũng giống nhau thôi. Thế là cô lười phải không? Lười thì nói luôn đi.
Cô còn dám chống lệnh tôi à? Tôi nói thì cô phải làm chứ. Dù sao tôi cũng là cấp trên của cô đấy. Tôi còn là vợ tương lai của anh Mùi nữa. Cô đi làm đi. Cô đừng có mà suốt ngày ở chỗ dâm kia, da trắng trẻo xong là đi câu anh Mùi nhá. Để tôi đi làm việc vất vả, phơi nắng, phơi mưa. Xong rồi tôi này ra đây sắm hết rồi. Đến lúc kia anh Mùi lại chán tôi. Cô đi làm đi, không nói nhiều nữa. Biết là việc của tôi rồi, nhưng mà cô phải giúp tôi làm chứ. Cô không thấy tôi mệt à? Cô cứ đứng đấy đứng không, có làm được cái gì đâu. Tôi đứng không á? Tôi còn nói tôi đi bảo mọi người đây, nói từ sáng đến giờ đây, mệt hết cả người. Cô thì còn nói không biết nói, chân tay còn không làm được. Thế cô đến đây làm gì? Đi làm việc cơ mà, không phải đi chơi đâu. Đi làm đi, tôi không thích tranh cãi với cô nữa. Nhanh lên. Đi. Ngoan thế này có phải tốt không? Thì tôi phải phải nói nhiều tốn calo. Cô mà không làm ba tí nữa tôi về tôi mách anh Mùi đấy. Và cô không cho tôi làm đo cái khu này đấy. Đến lúc kia cô tự chịu trách nhiệm đấy nhá. Xuống làm đi, không cứng đầu nữa. Tôi ngồi đây tôi chờ cô. Đấy, xuống làm đi. Làm có tí việc làm như khó khăn lắm ấy. Tôi làm suốt là có sao đâu. Bực thật đấy. Nhờ tí cũng không được. Nhờ tí việc như khó khăn lắm đấy. Cái này nhàn thôi mà. Kéo một phát từ kia ra kia bao nhiêu mét làm. Nếu mà thước không đủ thì chia làm 2 đoạn để đo. Xong là chiều ngang nữa chia làm 3 đoạn 4 đoạn. Xong rồi lấy thôi, có gì mà vất vả thế. Chỗ này lát nữa móc hết cái lớp đất mềm ở trên mặt đi nha anh nhá. Móc hết đi rồi cho cái đất đá cứng ở kia ngồi vào đây, làm cái mặt đường cứng hết đấy. Ơ nhỉ, hai người này đang đo ở đây à? Vẫn chưa xong à? Sao cô Vân lại cho chị Nhật đo một mình không nhỉ? Phải ngồi bấm điện thoại này. Cô làm cái gì việc mà chậm chạp thế? Cô làm sao đây? Cô săn nắng à? Mới nắng có tí thôi mà. Cái cô Vân này lại làm cái trò này rồi. Rồi, để lần này xem cô ấy còn chối cãi như nào nữa. Cô có sao không? Cô săn nắng à? Săn nắng thì đi về nhà đi, cô đừng có mà ở đây nữa. Cái gì? Cô nhá, cô vừa phải thôi nhá. Cái đồ lá tết như cô. Tôi làm bao nhiêu chuyện cho cô đuổi việc cũng không đuổi được cô. Cái đợt hôm nào sổ sách ấy, tôi đây, cô biết sao không? Tôi làm rơi xuống suối đấy. À, hóa ra là do cô Vân này. Mình cứ tưởng là do chị Nhật. Cô còn chỉ tôi làm cái gì? Đấy, tôi đây. Cô biết sao giấy tờ rơi trôi xuống sông không, xuống suối không? Tôi muốn cho cô đuổi việc đây. Nhưng mà số cô cũng đỏ quá nhỉ. Làm bao nhiêu việc cũng không thấy đuổi việc. Cô còn chỉ tôi à? Cô có tin là tôi bể cái tay cô không? Hả? Tát cho phát bây giờ nhá. Cô này. Này, hai người làm gì đấy? Anh Mùi, cái con nhân này nó đẩy em ngã đây. Anh kéo em với. Làm sao? Nào, đứng lên đây em nào. Cái con nhân này. Nhật có làm sao không à? Sao anh hỏi con Nhật sao không hỏi em này? Em bẩn hết người rồi. Bây giờ... Cái con Nhật này láo thật đấy, đẩy em ngã sát mặt luôn.
Hai người đang làm cái trò gì ở đây mà sao lại đùn đẩy nhau ở đây? Cái cô Nhật này á, để em ngã đây. Thôi, hai người đi lên đây. Anh kéo em đi. Chị lên đi. Cô tự lên đi. Lên đây nói rõ đầu đuôi câu chuyện như thế nào. Sao lại đi làm này ra đây cãi nhau ở mầm này, ở giữa công trường này. Anh đến lâu chưa? Anh mới đến đúng không? Anh có thấy không? Đấy cái cô Nhật này ấy, để em ngã xuống dưới kia luôn. Làm em bẩn hết cả người, đau hết cả người rồi. Tôi cũng mới đến thôi. Nhưng mà cô cứ kể tiếp đi. Thì anh thấy đây, em có gì để nói nhiều đâu. Cái cô Nhật này tốt đẹp lắm đây. Cô nói tiếp đi. Cô cứ kể đầu đuôi câu chuyện cho tôi nghe xem nào. Đây, anh thấy đây. Sáng nay hai chị em về để đo cái đoạn này máy cuốc thì vừa cuốc xong. Xong rồi em đi đo. Cái cô Nhật này thấy em đang đo không hộ em thì thôi, đằng này còn đủn em ngã xuống dưới kia. Thế em hộ cô, em bảo cô ấy là kéo em dậy. Cô ấy lại đủn em một phát nữa. Lúc đấy thì anh cũng đi đến rồi. Có thật là câu chuyện như những lời em vừa nói không? Nếu mà không đúng sự thật thì em phải tự chịu trách nhiệm đi nhá. Anh không tin em à? Anh cũng nhìn thấy rồi mà. Em ngã lăn lộn ở kia đây này. Lúc anh đến thì em mới bảo anh kéo em dậy đây. Em có vẻ đáng thương quá nhỉ? Em chả đáng thương à? Chị Nhật, chị có làm sao không? Chân tay có bị làm sao không? Đấy cái cô Nhật có làm gì đâu mà hỏi. Em thế này anh phải hỏi em mới đúng chứ. Bẩn hết quần áo rồi. Cái cô Nhật đứng không có làm gì đâu mà bẩn quần áo. Có thật là chị Nhật đứng không? Chị Nhật đứng không đấy, đứng ở đấy mà. Xong em nhờ cô ấy kéo em dậy. Đằng này không kéo thì thôi. Còn làm em ngã lần hai. Thế là lúc nãy là em đang đo ở dưới kia, xong chị Nhật ngồi đây bấm điện thoại đúng không? Vâng. À nhưng mà anh bảo là cô Nhật đây bấm điện thoại đúng không? Em ở kia đo đây. Thì anh cũng nhìn thấy đây. Đâu cái này anh cũng không biết đâu. Anh chỉ đang hỏi em là lúc nãy ai ngồi đây bấm điện thoại, thấy kê cả vợ ngồi đây này. Đây cô Nhật đây. Cái này là của chị Nhật à? Xong rồi lúc Em cho cô Nhật mượn mà. Anh không thấy em tốt thế à? Em cho cô Nhật mượn đây. em tự nhiên em lại tốt như thế cơ? Em thấy cô Nhật ngồi đây bẩn quá nên là em cho cô Nhật mượn. Xong là em đi đo thay cô ấy. Không thì cô ấy còn yếu đuối nữa, sợ say nắng ấy, nên là em thắc tự đi đo thôi. Dạo này em lại tốt bụng đến thế cơ? Em lại cho cả chị Nhật mượn sổ để ngồi, xong rồi em đi đo thay chị Nhật cơ? Vâng, em lúc nào chả tốt, mỗi anh nào không nhìn thấy điểm tốt của em thôi. Anh bảo chị Nhật đến đây để giám sát em. Thế bây giờ hai người đang làm cái gì đây? Có làm gì đâu, em bị ngã xong là cô Nhật đi kéo em, sau này không biết sao lại thả em ngã. Anh không hiểu hai người đang làm việc kiểu gì nữa. Ở ngoài công trường bao nhiêu người đây mà hai người đi giằng co nhau như vậy? Cô bảo cái gì? Tôi là cho cô ngồi đây là tốt lắm rồi. Tôi khác tự đi đo kia. Có thật là như thế không? Thật mà anh không tin em à? Hóa ra là anh không ở đây là anh không biết hai người đang làm việc kiểu gì à? Đấy, anh có đi theo bọn em bao giờ đâu. Cứ để hai bọn em khác đi. Xong là cái cô Nhật này láo lắm. Suốt ngày bắt nạt em thôi. Giả vờ mệt yếu xong là em cho ngồi đây. Xong rồi em khác tự đi đo trượt chân ngã vào kia thì bảo cô ấy về kéo em. Chả thấy kéo lại đủ em ngã một lần nữa. Thế à? Hóa ra là chị Nhật đi làm cùng em mà chị Nhật suốt ngày bắt nạt em à? Chả thế, anh không tin em thôi. Hóa ra là anh đã hiểu lầm em à? Đúng rồi. Chị ấy bảo chị đi đo xong rồi cô Vân bảo chị đi đo xong rồi cô Vân đẩy chị ngã à? Cái cô Nhật này lại viết linh tinh cái gì đây? Anh cho em xem nào. Sao lại nói như thế? Đây có phải là sự thật đâu. Cô nha, rất là đặt điều linh tinh đấy nhá. Để xem, cô còn dám nói linh tinh nữa không? Thôi được rồi, hai người không cần phải nói nhiều nữa chị ạ. Em cũng biết đầu đuôi câu chuyện rồi. Cô là hay đặt điều linh tinh lắm nhá. Toàn viết bậy bạ thôi. Mai tôi không cho bút cho cô cầm nữa. Giấy tôi cũng không cho. Cô đi người không, xem là cô trình bày thế nào.
còn cái gì muốn nói nữa em nói hết đi. Chị Nhật bắt nạt em như nào em nói đi. Thì đấy em bảo từ đầu đấy, cô Nhật bắt nạt em suốt đây. Cái gì cũng giả vờ không biết làm, bảo em làm sao là quay ra thì hại em sau lưng. Chị Nhật từ trước tới giờ bắt nạt em như nào vậy? Đấy em nói từ nãy giờ đây, anh chưa hiểu à? Tất cả là tại cái cô này đấy, cái cô này đấy. Cô này là bố láo này. Này, thôi, hai người đừng có giằng co nhau nữa. Mọi chuyện tôi biết hết rồi. Bây giờ anh cho em một cơ hội nữa, em nói đúng sự thật cho anh. Nếu như mà em nói sai thì lúc đấy em tự chịu trách nhiệm nhé. Nhưng mà em có làm cái gì đâu mà em khai. Anh đã nói rồi, anh cho em một cơ hội cuối cùng, em hãy nói đi. Và nếu mà nói không đúng lát nữa em tự chịu trách nhiệm với anh đấy. Anh không bỏ qua cho em nữa đâu. Cái cô nhân này thì lười, anh thì cứ bênh. Em thì làm bao nhiêu việc, anh có nhìn thấy em làm việc không? Làm vất vả nữa chứ. Cô thì vất vả rồi, tôi biết rồi. Tôi biết nãy cô vất vả thế nào rồi. Cô thì đo đạc vất vả cả buổi, còn chị Nhật thì ngồi bấm điện thoại nhỉ, vất vả quá nhỉ. Thế anh bây giờ mới biết à? Em làm bao nhiêu tháng trời vất vả như thế, hôm nay anh mới biết à? Bây giờ anh mới biết đấy, bây giờ anh mới biết là em vất vả như thế đấy. Cái cô nhân này lười ơi là lười. Em nghĩ anh không nên giữ lại đâu, sa thải cái cô này đi. Thôi chị ạ, thì không phải lo đâu. Mọi chuyện thì em biết hết rồi. Cô Vân nhá, thì anh không trêu đùa với em nữa. Em hãy nói toàn bộ sự thật ra đi. Có gì em nói Em hết có đi. cái gì đâu mà nói. Mọi chuyện anh biết hết rồi đấy. Nhưng mà em có làm cái gì sai đâu mà em lo gì nhỉ? Em vẫn còn cứng đầu à? Anh nói thế mà em còn không hiểu à? Em có làm cái gì đâu. Em đi làm hết tâm huyết của em. Bao nhiêu việc nặng nhọc thì em cũng làm. Cô Nhật thì yếu đuối, làm không làm thì em cũng kệ cô ấy, cho cô ấy nghỉ ngơi, em khác tự đi làm. Xong bây giờ anh quay ra anh trách em là thế nào? Em đi làm thì lười việc, bắt nạt đồng nghiệp. Xong rồi còn làm chuyện xấu, gây khó dễ cho người ta nữa. Em có làm cái gì cô Nhật đâu, mà em có làm chuyện xấu gì đâu mà. Có thật không? Thế cái chuyện em bắt chị Nhật đi đo xong rồi em còn đạp chị Nhật ngã, đấy là chuyện tốt à? Đấy là chuyện tốt của em đấy à? Chuyện đấy anh nhìn thấy á? Ờ. Nhưng mà đấy cũng là công việc của cô Nhật mà. Sao lại Cho công cô ấy việc đi của chị đo Nhật? thì có làm sao đâu. Sao lại công việc của chị Nhật? Anh bảo chị Nhật đến đây để giám sát em. Nhưng mà giám sát là lúc nãy em thấy say nắng quá, em ngồi đây một tí, xong lại cho cô Nhật đi đo. Anh chỉ bảo chị Nhật là đến đây để giám sát em, sau đó là nếu mà có rảnh thì hỗ trợ em làm những công việc đấy, nếu mà em làm không kịp thì hỗ trợ em một chút. Đấy, không phải em là bảo chị em Nhật bảo đến cô đây, Nhật đi hỗ trợ em đây. không phải là Lúc bảo đấy chị cô Nhật Nhật đến đang đây rảnh đây. để làm thay em đâu. Những cái chuyện mà em làm đấy toàn là những chuyện tốt đúng không? Vâng, Cái chuyện mà em bắt nạt chị Nhật đấy là chuyện tốt à? em có bắt nạt đâu. Có thật không? Thật Anh mà, em có bắt nạt đâu, anh cũng nhìn thấy đây. Cái nhìn cô này đùn em ngã đây. anh nhìn thấy không chỉ là chị Nhật Mà đùn lúc em ngã nãy đâu. anh còn kéo em dậy không thì cô này còn không chịu kéo em luôn. Để cho em ở kia, cô này còn muốn đùn lần ba mà. Đấy là do em đấy. Em tự vào gây gổ với chị Nhật nên chị Nhật mới đẩy em chứ. Em có gai gỗ đâu. Anh nhìn thấy hết rồi. Em đừng mà Lúc cãi nãy nữa. cô Nhật ngã xong em đi đỡ, em đi hỏi. Thế cô có bị sao không? Cô ấy quay ra lại đùn em một phát. Em đừng có mà giả tạo nữa nhá. Anh nhìn thấy hết. Từ cái lúc mà em ngồi đây bấm điện thoại, em bắt chị Nhật đi đo đạc ở kia. Đấy không phải là công việc của chị Nhật. Đấy là công việc của em. Em bắt chị Nhật đi làm, sau đó là em còn bắt nạt chị ấy là chưa đủ, còn đi đạp chị ấy ngã. Lúc nãy em bảo đây, em bị say nắng nên là em ngồi đây một tí, nhờ cái cô này đi đo. Thế không ngờ cô ấy đo sao là có biết đo đâu. Xuống không xuống, cứ cúi chồng ở đấy. Thế sao lúc nãy em lại nói với anh bảo là chị Nhật ngồi bấm điện thoại còn em đi đo đạc? Em nói dối như vậy em có thấy ngượng à? Lúc nãy em nói nhầm thôi. Nhầm á? Nói chuyện vừa mới xảy ra như vậy mà em bảo nhầm được á? Lúc nãy em chỉ nói nhầm thôi mà. Ý em bảo là em bị say nắng nên là em ngồi đây. Em nghỉ một lúc, em bấm điện thoại xem là có... Lúc nãy bố em gọi ấy. Lúc nãy em chỉ nhờ cái cô Nhật này đi đo hộ em một tí thôi mà. Anh sót lắm à? Anh sót cô Nhật lắm à? Nếu mà
Nếu mà đúng sự thật như kiểu là em bảo là chị Nhật bắt nạt em ấy thì có thể anh không quan tâm, nhưng mà đằng này em bắt nạt chị Nhật thì anh phải Sao quan cô tâm Nhật chứ. bắt nạt em anh lại không quan tâm? Anh thích cô Nhật bắt nạt em lắm à? Nhưng mà bây giờ ai đang bắt nạt ai vậy? Nhưng mà Em em bắt biết nạt chị anh Nhật rồi. em còn nói xấu chị ấy à? Em biết anh bênh cô Nhật rồi. Anh không bênh. Em nghe thấy anh bảo là cô Nhật bắt nạt em thì không sao. Nhưng mà em làm trái một tí với cô Nhật là bắt đầu anh quay ra anh mắng em. Nhưng mà sự thật thì chị Nhật có bao giờ bắt nạt em không? Hay là toàn em bắt nạt chị ấy? Em toàn làm chuyện xấu với chị ấy. Nhưng mà cô Nhật cũng bắt nạt em suốt đây. Chẳng qua em không thích kể với anh thôi. Em đừng có mà già mồm nữa. Em là con người mạnh mẽ, em không thích kể những cái chuyện yếu đuối như thế với anh. Đây này, chị Nhật cũng nói em suốt ngày bắt nạt chị ấy đây này. Chuyện này thì không phải là mỗi chị ấy nói anh mới biết, mà là anh đã quan sát, anh đã nhìn thấy, nghe thấy, nhìn thấy hết rồi. Mọi chuyện anh đã biết rồi. Thế những cái việc mà cô Nhật lười làm việc các thứ, xong là cho em đi làm thay, cho em hộ, sao anh không khen thưởng em đi? Sao anh không nói đỡ em một câu đi? Chị Nhật đâu có bao giờ lười việc đâu. Chị ấy ốm thì chị ấy nghỉ thì anh bảo em đi làm Thế thay lúc chị em ấy ốm thôi thì mà. anh có quan tâm không? Em ốm anh có biết không? Lúc em ốm anh vẫn bảo chị Nhật đi làm thay em đấy. Em không biết em đừng có mà trách chị ấy. Em chả bao giờ dám nghỉ cả. Em mà nghỉ em sợ anh em ở đây không làm được. Xong là anh thì bao nhiêu việc lại mệt, vất vả. Thế em phải cố lên đi làm chứ. Em có phải như cái cô này đâu. Ốm tí mệt tí là ăn vạ anh đâu. Thế hôm trước em suốt ngày đi muộn rồi em nghỉ mấy hôm đấy em không nhớ à? Hôm trước em ốm mấy hôm, anh đã bảo chị Nhật là đi làm thay cái công việc của em. Thế mà đến lúc về anh lên mạng xã hội là thấy em đăng ảnh đi chơi, thế là thế nào? À thế anh vẫn quan tâm em chứ gì. Không phải đâu, cái này là anh vô tình lướt qua anh thấy thôi. Nhưng mà cái Nhưng vô mà tình đấy, của anh là em lại rất thích. nhưng mà cái đấy là em đang nói dối anh đấy. Em nói dối bảo là em bị ốm, nhưng mà thật ra em đã nghỉ việc làm để đi chơi. Đấy là đúng à? Em có đi chơi đâu, em đi mua sắm mua quần áo đẹp để em đi làm em gặp anh, để anh thấy em đẹp thôi. Cái đấy anh không quan tâm. Em đến đây làm việc thì em cứ chú tâm vào làm việc đi, không phải đến đây để trình diễn thời trang đâu mà bảo mua quần áo. Nhưng mà ít ra em cũng phải xinh hơn cô Nhật chứ. Không tí anh đi theo đuổi cô ấy thì bỏ em sang một bên à? Em đừng nghĩ lúc nào cũng nghĩ là mình xinh hơn người khác. Em chưa chắc đã đẹp hơn chị Nhật đâu. Nhưng mà em thích xinh hơn cô Nhật. Em thích anh quan tâm em nhiều hơn. Em đừng có mà vô lý như thế nhá. Em suốt ngày em Như thế là em cũng vì anh thôi. Có cái gì đâu mà vô lý. em suốt Sao anh ngày cứ em soi bắt nạt xét người em khác, thế? sau đó là còn nói xấu người khác các thứ. Em có nói xấu đâu. Xấu thật thì em mới nói mà. Em bắt nạt chị Nhật, bảo chị Nhật đi đi làm anh còn chưa nói nhá. Đằng này em còn đạp chị ấy ngã nữa. Đấy là chuyện trong công việc. Có những lúc thì cũng phải làm việc này việc nọ chứ. Có phải là mỗi cái công việc đi ghi chép đâu. Thế nào anh báo công gì anh trả lương? Nhưng mà tại sao Thế là anh trả lương vào cái vấn đề tại gì sao à? em lại đi đạp chị Nhật ngã? Lúc đấy em ngồi đây xong là vì con mướt đó em thấy ngứa quá em giơ chân lên em cào, nhưng mà không may thì cô Nhật đứng ở đấy. Sao là cái cô Nhật này cũng yếu quá đi, sáng đi không ăn cơm à? Người ta mới đụng trúng một tí mà đã ngã lăn lộn rồi. Thế tôi xin lỗi cô nhá, coi như là chuyện này xong nhá. Còn chưa xong đâu, chuyện này chưa xong được đâu. Anh ở đây anh đã nghe thấy hết mọi chuyện rồi. Còn một chuyện nữa rất là quan trọng. Còn chuyện gì nữa hả anh? Tôi đã nói đến cái chuyện giấy tờ hôm nọ chị Nhật bị làm ướt đấy. Hóa ra là do cô làm đúng không? Đâu? Lúc nãy chính mồm mà cô Vân nói với chị là cô Vân làm rơi cái giấy tờ của chị đúng không? Em có nói đâu. Em đừng mà cãi. Nếu mà một mình chị Nhật nói thì có thể là anh còn phân vân. Mà đằng này chính mắt anh đứng ở kia, anh đã nhìn thấy em nói với chị Nhật ở dưới này. Em có Rõ ràng là em nói với chị Nhật bảo là chính tay em đã làm rơi cái giấy tờ đấy của chị Nhật. Em có biết là cái chuyện này lớn lắm không? Em biết là em làm ảnh hưởng đến bao nhiêu người không? Cái tờ giấy hôm đấy cũng không phải em làm đâu. Em thấy cái tờ giấy vướng vào cành cây, nhưng mà lúc đấy em hơi giận cô Nhật nên là em không bảo cô ấy. Xong là để đến lúc giấy tờ trôi đi xa rồi em mới bảo. Cái giấy tờ ở trong túi chị Nhật làm sao mà vướng vào cành cây được, em đừng có mà nói điêu nhá. Nhưng mà ở suối hôm đấy rậm lắm, toàn là cây với cỏ đi khó lắm. Lúc đấy thì em không để ý đâu, xong một lúc sau em thấy là giấy tờ trôi tận xa kia rồi. Xong em mới bảo cô Nhật đi vớt lại ấy, không thì còn không biết ra lúc nào mà. Anh đã đến đây từ lúc nãy, anh đã nghe thấy và anh đã nhìn thấy toàn bộ mọi việc em làm rồi.
em đạp chị Nhật ngã xuống, sau đó là còn xuống đấy em nói với chị Nhật bảo là rõ ràng cái việc đấy là em làm là em muốn cho chị Nhật nghỉ việc. Anh không ngờ em lại con người xảo quyệt như vậy luôn đấy. Nhưng mà anh đến sớm từ lúc đấy sao anh không bảo em? Em nghĩ là anh lên công trình trên rồi chứ. Anh mà bảo em làm sao mà còn nhìn thấy cái chuyện tốt mà em làm nữa. Làm sao mà anh biết được cái chuyện mà gây cho công ty bao nhiêu rắc rối là do em làm nữa. Em nhá, em làm cho bao nhiêu người phải đau đầu, em làm cho anh mất bao nhiêu công sức phải đi tìm lại cái tài liệu đấy nhá. Đấy là vì cô Nhật thôi, không phải vì em đâu. Nếu mà em làm mất thì liệu anh có tìm mất nhiều công sức như thế không? Hay là anh đuổi việc em luôn rồi? Lúc đấy thì anh không ngờ là chính là em lại là người làm hại anh đấy. Nhưng mà cũng vì anh thôi. Ai bảo em yêu anh làm gì? Yêu à? Bây giờ không còn anh không muốn nói chuyện với em nữa. Thôi, tốt nhất là từ ngày hôm nay em nghỉ việc đi. Em không nghỉ đâu. Anh không phải là anh thương lượng với em đâu. Bây giờ là anh cho em nghỉ việc. Thế em Từ mà ngày nghỉ sao mai, em gặp từ được ngày anh mai, nữa? bắt đầu từ bây giờ, lát nữa em đi về, em dọn đồ. Em đừng có đến đây làm nữa. Em trả mũ, trả đồ cho công trình, sau đó là em nghỉ việc. Mỗi chuyện còn con như thế mà anh đuổi việc em được à? Anh không suy nghĩ à? Em làm bao nhiêu việc ở đây này, thanh xuân của em gắn liền với cái công trình này. Thế mà anh không nghĩ đến em à? Cũng là vì anh đấy. Không là em không đến đây làm đâu. Em nhà em thiếu gì tiền, tội gì em đi làm vất vả thế? Anh phải suy nghĩ lại đi. Em cho anh thời gian suy nghĩ đấy. Thôi không phải suy nghĩ gì đâu. Mà cái chuyện em bảo là làm hỏng cái giấy tờ quan trọng đấy của anh mà em bảo là chuyện nhỏ, chuyện đấy mà nhỏ à? Em biết ảnh hưởng đến bao nhiêu người không? Cái đấy Tí nữa thì anh còn phải bù bao nhiêu tiền vào, cả tài sản của anh bù ở đấy còn không đủ để trả lương cho người ta. Nhưng mà Đấy mà nhỏ anh à? có phải bù đâu, cũng lấy lại được rồi. Anh có mất tiền mất gì to lớn đâu. Anh không muốn Nhưng đôi mà co với em nữa. em có phải là hãm hại mọi người nhiều đông người đâu. Cũng chỉ vì cái cô Nhật này thôi. Em chỉ là không thích cái cô Nhật này nên là em giở trò một tí thôi mà. Anh không thể chấp nhận được cái chuyện công nhân của mình ở trong công trường này làm hại lẫn nhau như vậy. Anh phải loại bỏ em ra khỏi công trường này. Em từ giây phút này em nghỉ việc đi. Em đi trả đồ, sau đó là em nghỉ không việc. nghỉ đâu. Bắt đầu từ ngày mai em đừng đến làm việc nữa. Bây giờ em hứa với anh em không làm như thế nữa. Anh không cần biết, anh sẽ bảo với kế toán là gạch tên em. Và còn tiền lương thưởng của em như nào, thế thanh toán nốt cho em. Còn bắt đầu từ ngày mai em sẽ không phải là người của công trường này nữa. Em không lấy lương nữa, em chỉ cần anh thôi. Nhưng mà anh không cần em. Em đừng có mà suốt ngày toàn gây chuyện xấu cho người khác, xong rồi em nghĩ là xin lỗi một câu cho qua xong là xong à? Bây giờ em không làm như thế nữa, em không làm chuyện xấu nữa. Em sẽ thay đổi tính cách, tính nét luôn. Anh không thể để một người cho như em ở trong công trường của anh được. Chỉ là một chuyện nhỏ nhặt nhỏ con thôi mà. Cái này là một chuyện em lộ ra thôi nhá. Còn bao nhiêu chuyện em làm chuyện xấu với chị Nhật em còn chưa thừa nhận đâu. Nhưng mà chuyện xấu gì, có cái gì xấu đâu. Anh không cần biết. Anh đang lấy lý do để đuổi em đúng không? Để cho hai người bên nhau chứ gì. Chị Nhật bình thường đi làm cô Vân suốt ngày bắt nạt chị đúng không? Cô đừng có nói dối nữa. Tôi bắt nạt cô lúc nào? Cô Vân rất hay là gây khó dễ cho chị, làm những cái chuyện ảnh hưởng đến công việc của chị đúng không? Tôi có bao giờ làm hại cô lúc nào đâu. Lúc nãy chính mồm em đã nói với chị Nhật là em làm những việc này để nhằm cho chị Nhật nghỉ việc. Em còn cãi à? Nhưng mà anh giữ cái người này ở lại làm gì? Đó, không biết nói rồi, không biết chỉ đạo rồi. Nhưng mà người ta làm tốt hơn em. Nhưng mà em thấy em làm tốt mà, em chỉ sai lầm một lần thôi, anh không bỏ qua cho em được à? Em sai lầm không biết bao nhiêu lần rồi, bây giờ em còn bảo là một lần à? Thôi em không phải nói nữa. Em đi về đi. Em không về đâu. Anh sẽ bảo với kế toán là thanh toán nốt tiền lương thưởng của em. Còn Em không lấy tiền đâu, em không lấy thưởng đâu. còn lát nữa em sẽ trả mũ, trả đồ cho công trường. Những cái Em- nào em- mà em em đi lấy làm- em lấy em của đi công làm ty là thì vì em anh trả thôi. cho công ty. Em đi làm là vì anh thôi, thế anh em mới vui. Em không thích nghỉ việc. Anh không cần quan tâm. Thôi, không nói nhiều nữa, em đi về. Không phải nói nhiều nữa. Em không về đâu, em ở đây đây.
tôi không muốn nói chuyện với cô nữa. Tôi không muốn nhìn thấy cô nữa. Cô đi về đi. Cái cô nhà này tránh ra đi. Em ở đây đấy, em không về đâu. Cô đi về. Không. Nếu không tôi gọi bảo vệ ra đây nhá. Cái bảo vệ của anh có làm gì được em? Lát nữa cô đi về, sau đó là trả lại hết đồ của công trường lại cho công trường. Còn tất cả những tiền lương thưởng như nào tôi sẽ bảo kế toán Em thanh không lấy toán lại lương, cho em cô. không lấy thưởng. Anh với em về đi. Nhanh, Cô với bỏ em tay về. ra. Bỏ tay ra. Em không về đâu đây. Anh tha lỗi cho em đi, em biết Cô lỗi bỏ ra. rồi. Cô đi về đi. Hai người này nhá. Nhớ mặt tôi nhá. Không thèm làm việc nữa đâu. Cô đi về đi. Hai Cô người đi này đi. nhá. Nhớ mặt tôi nhá. Không có tôi xem anh biết làm việc kiểu gì. Cô đi về ngay nhá. Từ mai đừng đến làm việc nữa. Cô Vân này, em không ngờ cô Vân này lại độc ác như vậy. Hóa ra từ trước tới giờ là cô Vân luôn làm hại chị như vậy. Cũng may là lần này em còn đến, em còn tận mắt nhìn thấy, nếu không là không biết là cô ấy chối bay chối biến như nào nữa. Mà thôi chị ạ, cứ kệ đi. Bây giờ cô Vân ấy đã nghỉ việc rồi thì tạm thời cũng chưa có ai làm việc cái công việc của cô Vân đấy. Thì trước mắt chị làm giúp em một số cái hạng mục của cô Vân đấy nhé. Chị cũng đi theo cô Vân một vài lần, chị cũng biết là cô ấy cần làm những gì rồi đúng không? Rồi lát nữa em sẽ phổ biến lại cho chị những công việc của cô ấy. Chị sẽ đảm nhiệm giúp em. Nhưng mà thời gian này thì chắc là cũng vất vả nhiều đây chị ạ. Thế thì chị cố gắng lên nhé. Bây giờ thì em sẽ đăng bài tuyển dụng. Em sẽ tìm người thay thế vị trí của cô Vân. Mà trước mắt chưa có ai thì chị làm giúp em nhé. Thôi bây giờ mình đi ra công trình trên đi. Những cái hạng mục ở đây thì mai sẽ làm.